Trong cuốn sách Cơ thể tự chữa lành của Anthony William, nước ép cần tây được đề cao như một loại thần dược tự nhiên với nhiều lợi ích cho sức khỏe. Anthony William cho rằng việc uống nước ép cần tây nguyên chất mỗi sáng giúp thanh lọc cơ thể, hỗ trợ tiêu hóa, cải thiện sức khỏe gan, giảm viêm và cân bằng hệ miễn dịch. Ông tin rằng các hợp chất đặc biệt trong cần tây chẳng hạn như muối cụm natri có khả năng tiêu diệt vi khuẩn, virus gây bệnh và tái tạo các tế bào bị tổn thương. Sự đơn giản trong việc áp dụng nước ép cần tây đã truyền cảm hứng cho hàng triệu người trên thế giới thử nghiệm và chia sẻ những trải nghiệm tích cực về sức khỏe của họ. Bạn và tôi, chúng ta hãy cùng nhau trải nghiệm thứ nước ép thần kỳ này nhé! Xin chào cả nhà. Hôm nay chúng ta lại tiếp tục với nước cần tây ép cho buổi sáng để thanh lọc cơ thể. Đây cần tây em đã mua sẵn rồi đấy ạ. Chúng ta có thể mua cần tây ở các cái cửa hàng rau Đà Lạt hoặc là ở trong siêu thị ấy ạ. Cần tây cái to ấy. Một cái cây này thì em ép khoảng hơn 500ml. Em thường mua nhiều, sau đó là chúng ta sẽ bọc là cái màng bọc thực phẩm, chúng ta cuộn lại, chúng ta để trong tủ lạnh thì cần tây này dùng được khá là lâu, có thể để đến 1 tuần, hơn 1 tuần. Khi mà chúng ta dùng ấy, thì chúng ta cắt bỏ từng cái bẹ của cần tây ra, sau đó nhặt những cái lá, những cái đoạn mà bị héo, cắt đôi cần tây ra để rửa vệ sinh cho nó dễ. Mình bỏ những cái lá mà úa, cái lá úa, lá mà bị dập nát. Em sẽ cắt bỏ đi. Lá già quá chúng ta cũng bỏ, bởi vì nhiều lá cần tây cũng hơi khó uống đấy ạ. Nên chúng ta bỏ bớt những cái lá già, lá mà vàng đi. Sau đó chúng ta lấy thân cây và chúng ta ép để lấy nước uống hàng ngày ạ. Đúng không? Buổi sáng thôi nhé. Chúng ta cùng nhau đi rửa cần tây nhé. Vì là mình uống trực tiếp nên là chúng ta rửa thật kỹ. Em thường dùng một cái bàn chải, sau đó em cọ những cái cạnh, những cái chỗ mà cái phần khó có thể rửa sạch là chúng ta sẽ bẻ nó ra, sau đó chúng ta dùng bàn chải chúng ta cọ vào từng nhánh, từng cái bẹ một để cho nó thật sạch. Chúng ta hãy rửa kỹ từng lá một, từng lá một. Sau đó là 3-4 nước đó. Chúng ta bẻ những cái cạnh, cái nhánh của cái lá đây ra và cọ chỗ đấy rất là bẩn, mà khi chúng ta rửa không thì nó không thể sạch được. Chúng ta rửa nó kỹ một chút thì chúng ta uống là yên tâm. Đấy, bẩn không ạ? Rất là bẩn. Khi mà rửa khoảng 3-4 lần nước thì mình sẽ rửa một cái lần nước cuối cùng, đó là lần nước để nhà mình ăn ấy, hay ăn thường xuyên ấy. Gọi là nước mà đã qua lọc rồi ạ. Đấy, sau đó là chúng ta có thể ngâm một chút muối loãng vào cái nước mà mình ăn đó và cho cần tây vào ngâm khoảng 7-10 phút. Sau đó chúng ta vớt ra chúng ta vẩy ráo nước đi, hoặc chúng ta có thể dựng vào cái thành rổ cho nó ráo hết nước, bởi vì nước cần tây chúng ta uống là nước nguyên chất, không pha. Bây giờ chúng ta cùng nhau đi ép cả nhà nhé. Máy ép của nhà em là không thể để cả cái đoạn dài như thế, nên là em phải cắt nhỏ ra. Nhỏ và cho vào ép. Và nước cần tây khi chúng ta ép xong ấy, chúng ta sẽ lọc qua một cái
cái màng bọc cái dây ấy, để làm sao nước cần tây nó không còn lại một chút nữa là cái xơ của nó. Cố gắng là làm sạch. Thế là em lọc luôn, em để cái dây và em lọc luôn, và ép xong chúng ta uống luôn. Tại sao lại là 473ml? Lượng nước ép cần tây lý tưởng đối với hầu hết người lớn là tối thiểu 473ml mỗi ngày. Nhưng điều đó không có nghĩa là bạn nhất thiết phải bắt đầu từ 473ml vào lần uống đầu tiên. Hãy thoải mái bắt đầu từ lượng nhỏ, 118, 236ml. Nếu bạn nhạy cảm rồi, mỗi ngày tăng một ít khi đã quen uống. Khi bạn đã hoàn toàn sẵn sàng kiên trì, uống tối thiểu 473 sẽ là lựa chọn hợp lý. Tại sao vậy? Bởi vì hầu hết mọi người đều có nhiều chướng ngại về sức khỏe cần phải xử lý. Nước ép cần tây sẽ phải di chuyển một quãng đường rất dài. Chướng ngại đầu tiên thường là trong miệng, với vi khuẩn và kem đánh răng hoặc nước súc miệng còn sót lại. Hãy chắc chắn rằng bạn đã rửa sạch miệng bằng nước lọc sau khi đánh răng và trước khi uống nước ép cần tây để loại bỏ kem đánh răng hoặc nước súc miệng còn sót lại. Tốt hơn hết, hãy uống nước ép cần tây trước khi đánh răng vào buổi sáng. Tiếp đó là thực quản. Tại đây, nước ép cần tây phải đối đầu với các vi khuẩn khác, cùng với cặn ammoniac và axit độc hại. Sau đó, nó đụng độ chướng ngại vật ở tận đáy túi cùng của dạ dày. Ngay trước tá tràng, lối vào ruột non, đó là gờ nhỏ nhô lên ngay trước tá tràng. Và tùy thuộc vào độ tuổi của người đó, chỉ riêng nơi ấy cũng chứa đầy rác thải tích tụ hàng thập kỷ, đôi khi là 30 tới 40 năm, dính chặt và đè nặng lên cái gờ nhỏ đó. Số rác thải này có thể đến từ protein, chất béo, chất bảo quản, ammoniac hóa rắn, axit, vân vân. Tất cả chúng đều mục rũa và hình thành nên thứ cặn nhầy nhụa. Muối cụm natri trong nước ép cần tây sẽ bắt đầu gặm nhấm cặn rác thải độc hại lưu cữu này và dần dần hòa tan chúng. Vậy là trước tiên, nước ép cần tây phải vượt qua những chướng ngại đó. Tiếp theo, khi nước ép cần tây di chuyển qua tá tràng, nó thường phải đối đầu với một hàng rào vi khuẩn H. pylori, liên cầu khuẩn và nhiều loại vi khuẩn khác, bởi hầu hết mọi người đều đang sống chung với những vi khuẩn không được chẩn đoán ra này. Nước ép cần tây sẽ phải chiến đấu để sống sót sau trận chiến này. Chắc chắn là rất khó khăn bởi nó đã mất sức vì phải chống chọi với cặn kem đánh răng, vi khuẩn trong miệng, ammoniac, axit và vi khuẩn trong thực quản, rồi rác thải ở dạ dày. Khi di chuyển qua tá tràng, nước ép cần tây bị hàng loạt axit tấn công dồn dập vì độ pH nội tạng của hầu hết mọi người thời nay đều kém tệ. Đâu phải là chúng ta sẽ nghiễm nhiên được kiềm hóa. Chắc chắn là nếu ai đó khỏe mạnh thì độ pH của người đó khá cân bằng, nên nước ép cần tây sẽ không phải vất vả hoạt động. Nhưng đa số mọi người đều chứa đầy vi khuẩn, mà đó là nguồn sản sinh axit ghê gớm. Chế độ ăn không lành mạnh, căng thẳng nghiêm trọng cũng sinh ra axit. Ngay khi chúng ta uống ngụm đầu tiên, nước ép cần tây sẽ bắt đầu chuyển đổi độ pH trong cơ thể, bắt đầu từ miệng rồi tới đường tiêu hóa. Cảnh tượng sẽ gần như một vụ nổ khi nước ép cần tây cố gắng thay đổi mức axit cao. Và đó là một yếu tố khiến nước ép cần tây hao hụt sức mạnh khi di chuyển trong cơ thể của chúng ta. Hệ tiêu hóa mới chỉ là khởi đầu. Phần lớn dân số thế giới đều đang phải đối phó và với lá gan trì trệ, ứ đọng, nên điều quan trọng nhất là phải có đủ lượng nước ép cần tây với sức mạnh chữa lành còn nguyên vẹn đi tới thiết tràng. Để được hấp thụ vào máu thì các hợp chất của nó mới có thể đi qua tĩnh mạch cửa gan, vào gan rồi vào túi mật, từ đó giúp bạn chữa lành. Bất kể bạn đang phải vật lộn với vấn đề gì,
một lá gan khỏe mạnh hơn sẽ đồng nghĩa với cơ hội lớn hơn để chữa lành mọi triệu chứng và tình trạng bệnh. Lượng 473ml là con số kỳ diệu để thực hiện nhiệm vụ này đối với đa số người trưởng thành. Chi tiết về lượng dùng cho trẻ em ngay sau đây. Ngay khi tới được gan, nước ép cần tây sẽ phải đối đầu với một loạt chướng ngại khác. Chẳng hạn như gan của hầu hết mọi người đều chứa đầy chất độc, thuốc trừ sâu, thuốc diệt cỏ, nhựa và các sản phẩm hóa dầu khác, dung môi, các mầm bệnh như virus và vi khuẩn cùng nhiều tác nhân phá hoại khác. Tất cả chúng đều cản trở quá trình sản sinh mật của gan. Nếu các hợp chất chữa lành trong nước ép cần tây còn đủ sức mạnh khi vào được vùng tiết mật, chúng sẽ cải thiện sức mạnh của dòng mật mà gan gửi tới túi mật. Loại mật được nước ép cần tây củng cố này sẽ bắt đầu phá hủy và phân tán rác thải trong túi mật, đồng thời triệt tiêu và hóa tan sỏi mật. Nếu bạn uống đủ lượng nước ép cần tây trong thời gian đủ lâu để cơ thể được khỏe mạnh và sạch sẽ, thì các hợp chất trong nước ép cần tây sẽ theo mật rời khỏi túi mật khi mật được tiết vào trong đường ruột. Đây là một phần trọng trách của nước ép cần tây, trở lại điểm khởi đầu để tạo thành một vòng khép kín. Không phải tất cả các hợp chất chữa lành trong nước ép cần tây tới được gan đều vào thẳng mật. Một số chúng sẽ theo máu rời khỏi gan tới tim và não. Có điều, đến thời điểm này, năng lực chữa lành sẽ chỉ còn khá nhỏ nếu người đó có lá gan trì trệ hoặc tắc nghẽn, mà hầu hết mọi người đều mắc phải. Cần nhiều thời gian người ta mới thanh lọc gan được tới mức mà các hợp chất trong nước ép cần tây vẫn giữ được lợi ích chữa lành khi thoát ra theo máu. Tuy nhiên, vẫn ổn mà, vì nước ép cần tây còn có cách khác để đưa các hợp phần mạnh mẽ của nó vào máu. Từ đầu, khi nước ép cần tây đi vào đường tiêu hóa, chỉ một số trong đó, khoảng một nửa, di chuyển tới gan. Nó tự phân tách trong quá trình vượt chướng ngại vật. Khi di chuyển trong dạ dày và 91cm đầu tiên của ruột non, một nửa các hợp chất hóa trong nước ép cần tây sẽ thấm vào thành ruột và tiến thẳng vào máu mà không qua gan. Di chuyển trong máu cũng có hàng loạt chướng ngại vật. Có bao nhiêu chất béo trôi nổi trong máu? Chất béo cản trở quá trình di chuyển của nước ép cần tây. Bao nhiêu độc tố? Bao nhiêu kim loại nặng, độc hại tích tụ trong cơ quan? Chẳng hạn như não bộ. Nhắc đến não bộ, có bao nhiêu vấn đề về hóa chất dẫn truyền thần kinh đang diễn ra ở đó? Tất cả những điều này sẽ làm suy giảm lượng sức mạnh còn lại của nước ép cần tây. Nếu hóa chất dẫn truyền thần kinh trong não bị co rút, hợp chất trong nước ép cần tây sẽ được dồn hết vào việc thay thế chúng ngay tức thời và biến nơi đây thành đích đến cuối cùng của nước ép cần tây. Nếu có kim loại nặng cần tống khứ, muối cụm natri trong nước ép cần tây sẽ được tận dụng triệt để nhằm hỗ trợ đẩy chúng ra khỏi cơ thể. Với quy mô công việc khổng lồ như thế, bạn hẳn đã hiểu tại sao phải uống đủ lượng nước ép cần tây để nó hoàn thành nhiệm vụ. Lần tới, nếu ai đó gặng hỏi tại sao bạn lại uống lượng nước ép cần tây nhiều thế này, giải đáp thế nào tùy ở bạn. Bạn có thể giới thiệu chi tiết hành trình của nước ép cần tây dọc theo đường tiêu hóa, và hơn thế nữa, trong trường hợp này, bạn nên đảm bảo rằng họ đang không ăn uống nhé. Bạn có thể trao cho họ một đáp án xúc tích. Nước ép cần tây có trọng trách lớn lao và một loạt chướng ngại vật cần vượt qua trong quá trình di chuyển khắp cơ thể để thực hiện nhiệm vụ chữa lành. Hoặc bạn có thể trao cho họ cuốn sách này. Dù lựa chọn như thế nào thì giờ đây bạn đã hiểu, mà điều này cực kỳ quan trọng, bởi vì thấu hiểu những khúc mắc về nước ép cần tây sẽ giúp nó càng thêm mạnh mẽ. Liều lượng cao hơn, uống trên 473ml nước ép cần tây cũng ổn thôi.
Lượng 946ml nước ép cần tây một ngày thực sự hữu ích đối với những ai đang phải chống chọi với bệnh tự miễn và các bệnh mãn tính khác. Đôi khi uống 473ml buổi sáng và 473ml buổi chiều hoặc tối. Các vận động viên cũng nhận được nhiều lợi ích và cải thiện được hiệu suất thi đấu nếu tăng lên 946ml một ngày hoặc nhiều hơn nữa. Tăng lên 1.892ml nước ép cần tây mỗi ngày cũng chấp nhận được. Nhưng cần một số điều chỉnh. Nhiều người có thể muốn đi vệ sinh thường xuyên vì họ đang được thanh lọc và giải độc mạnh mẽ hơn. Nhưng bạn không nên thức dậy rồi bất chợt tuyên bố rằng mình chưa bao giờ uống nước ép cần tây, mình sẽ bắt đầu uống một cốc 1.892ml. Nước ép cần tây sẽ tạo ra một số hiệu ứng làm sạch và tẩy uế trong cơ thể bạn vì muối cụm natri trong nó sẽ phá hủy và tiêu diệt các mầm bệnh, rồi dẫn độ rác thải độc hại của mầm bệnh ra khỏi cơ thể và dòng máu thông qua da, thận theo đường tiểu tiện và ruột theo đường đại tiện. Đặc biệt, nếu bạn mắc chứng nhạy cảm hoặc đang phải đối phó với rất nhiều độc tố trong cơ thể hoặc đang sống chung với virus gây ra các bệnh như đau xơ cơ, đau xơ cứng, ban đỏ hệ thống, viêm giáp Hashimoto, nội chứng buồng trứng đa nang, hội chứng mệt mỏi mãn tính, viêm khớp dạng thấp và các triệu chứng như châm chích, tê bì, đau nhức, mệt mỏi, hoặc phải sống cùng các vi khuẩn khác như liên cầu khuẩn, gây ra các tình trạng như hội chứng loạn khuẩn ruột non, nhiễm trùng xoang, nhiễm trùng đường tiết niệu, lên lẹo, nhiễm trùng tai, viêm họng, thì bạn rất dễ trải qua hiệu ứng làm sạch và tẩy uế. Tôi đề nghị những người uống lần đầu tiên bắt đầu với lượng 473ml hoặc ít hơn, rồi dần dần tăng lên khi thích hợp. Bạn có thể bắt đầu với lượng 118ml, rồi mỗi ngày tăng một chút dần dần cho đến khi đạt 473ml. Nếu muốn uống nhiều hơn, bạn có thể tăng tới 946ml mỗi ngày. Nếu muốn thêm nữa, đừng nhảy thẳng từ mốc này lên 1.892ml, tăng lên 1.183ml mỗi ngày trước, rồi dần dần tăng 1.892ml để giúp cơ thể dễ dàng chấp nhận lượng thảo dược tốt lớn hơn. Nếu quá phấn khích, bạn có thể uống hơn 1.892ml một chút, bạn có thể tăng lên tới 2.366ml. Tuy nhiên, bạn nên ngừng tại đó. Bạn không nên uống quá 2.366ml trong khoảng thời gian vỏn vẹn 24 giờ. Lượng dùng cho trẻ nhỏ. Trong ruột của trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ không có quá nhiều chướng ngại vật mà nước ép cần tây cần phải vượt qua. Vì thế, các bé không cần uống nhiều nước ép cần tây. Ở độ tuổi 6 tháng, lượng dùng tối thiểu là 30ml. 1 tuổi tối thiểu là 59ml. 18 tháng tuổi tối thiểu 89ml. 2 tuổi tối thiểu 118ml. 3 tuổi tối thiểu 148ml. 4 đến 6 tuổi tối thiểu 177ml đến 207ml. 7 đến 10 tuổi tối thiểu 236ml đến 296ml. Từ 11 tuổi trở lên tối thiểu 355ml đến 473ml. Những con số này là mức tối thiểu hàng ngày được khuyến cáo. Lượng dùng có thể ít hơn hoặc tăng thêm nếu thích hợp với con bạn. Bạn không cần lo ngại rằng vượt qua mức tối thiểu sẽ gây hại đâu.